Phùng Thiệu Phong chia sẻ về ý định sinh con thứ hai và dịu dàng nhìn sang Triệu Lệ Dĩnh. Trong làng giải trí Hoa ngữ, những câu chuyện về gia đình của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh luôn thu hút sự quan tâm đặc biệt. Họ từng là cặp đôi vàng, rồi trải qua đổ vỡ, nhưng tên tuổi và hình ảnh của họ chưa bao giờ rời khỏi trái tim công chúng. Và rồi, trong một buổi trò chuyện hiếm hoi gần đây, Phùng Thiệu Phong bất ngờ chia sẻ về ý định sinh con thứ hai. Điều khiến khán giả xúc động hơn cả là khi anh nói ra những lời này, ánh mắt anh dịu dàng hướng về phía Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ từng là vợ anh, người đã sinh cho anh một cậu con trai kháu khỉnh. Khoảnh khắc ấy, không khí như lắng đọng, một sự dịu dàng khó nói thành lời, vừa ngọt ngào vừa chan chứa nỗi niềm. Từ ngày con trai ra đời, Phùng Thiệu Phong thay đổi rất nhiều. Anh không còn chỉ là một ngôi sao bận rộn mà trở thành một người cha luôn muốn dành thời gian cho con. Nhiều lần, cánh săn ảnh bắt gặp anh đưa con đi dạo trong công viên, hay cẩn thận bế con vào lòng giữa đám đông. Anh từng chia sẻ, làm cha là trải nghiệm tuyệt vời nhất trong đời tôi. Đứa trẻ ấy dạy tôi biết trách nhiệm, dạy tôi biết yêu thương vô điều kiện. Có lẽ chính sự hiện diện của con trai khiến anh khao khát nhiều hơn mong muốn một gia đình đông đủ, ấm áp, nơi tiếng cười trẻ thơ vang vọng trong từng căn phòng. Trong cuộc trò chuyện, khi được hỏi về tương lai, Phùng Thiệu Phong không né tránh. Anh mỉm cười nhẹ nhàng. Thật ra, tôi từng nghĩ, nếu có thể, tôi muốn có thêm một đứa con nữa, một cậu bé nữa, hoặc một bé gái xinh xắn. Tôi nghĩ con trai tôi cũng sẽ rất vui nếu có em. Câu nói tưởng chừng bình thường, nhưng khi anh nói ra, ánh mắt lại vô tình dừng ở Triệu Lệ Dĩnh, người duy nhất có thể cùng anh thực hiện ước mơ đó. Khán giả chứng kiến giây phút ấy không khỏi xúc động. Trong ánh mắt ấy, có sự chân thành, có cả sự nuối tiếc, xen lẫn hy vọng mong manh. Ánh mắt có thể nói lên tất cả những điều ngôn từ không thể diễn đạt. Khi Phùng Thiệu Phong nhắc đến đứa con thứ hai, đôi mắt anh không giấu được sự trìu mến hướng về phía Triệu Lệ Dĩnh. Đó không phải là ánh nhìn của một đồng nghiệp, cũng không đơn thuần là sự tôn trọng, mà giống như một lời nhắn gửi thầm lặng. Em có sẵn sàng cùng anh thêm một lần nữa không? Triệu Lệ Dĩnh, với phong thái điềm tĩnh quen thuộc, chỉ mỉm cười. Nhưng trong nụ cười ấy, có lẽ cũng ẩn chứa bao cảm xúc khó gọi tên, ký ức về hôn nhân, niềm vui làm mẹ, và cả những vết thương chưa kịp lành. Nếu nhìn lại chặng đường đã qua, khán giả dễ hiểu vì sao Triệu Lệ Dĩnh chọn cách im lặng. Cô từng một lần đặt trọn niềm tin vào hôn nhân, từng hy sinh cho gia đình, rồi cuối cùng phải chấp nhận ly hôn, nhưng không ai phủ nhận, khi nhắc đến con trai, ánh mắt cô luôn ánh lên sự dịu dàng. Đó là tình mẫu tử thiêng liêng không gì thay thế được. Có lẽ, khi nghe lời Phùng Thiệu Phong, trong lòng cô cũng dấy lên nhiều suy nghĩ. Một mặt, cô hiểu khao khát của anh, mặt khác, cô cũng thận trọng với hạnh phúc tương lai. Ngay sau buổi chia sẻ, truyền thông và người hâm mộ lập tức bàn tán xôn xao. Nhiều người cho rằng đây là dấu hiệu cho thấy Phùng Thiệu Phong vẫn mong muốn tái hợp với Triệu Lệ Dĩnh. Trên mạng xã hội, vô số bình luận xuất hiện, nếu thật sự có con thứ hai, đó sẽ là món quà tuyệt vời nhất cho cả gia đình. Ánh mắt của anh ấy không lừa được ai, vẫn còn yêu rất nhiều. Tôi mong họ có thể hàn gắn, vì đứa trẻ cần một mái ấm trọn vẹn. Sự quan tâm ấy cho thấy tình yêu của công chúng dành cho cặp đôi chưa hề phai nhạt. Dù họ đã chia xa, Phùng Thiệu Phong không giấu giếm niềm tự hào khi nói về con trai. Anh chia sẻ, mỗi khi tôi nắm tay con, tôi lại thấy mình mạnh mẽ hơn. Con là động lực để tôi sống tử tế, để tôi tiếp tục cố gắng. Chính tình yêu ấy khiến anh khao khát một gia đình đông con, để niềm vui được nhân đôi. Và trong thâm tâm, anh biết, người anh mong muốn cùng xây dựng gia đình ấy chỉ có thể là Triệu Lệ Dĩnh. Đôi khi, hy vọng mong manh vẫn là điều đẹp đẽ. Nó giúp người ta sống, giúp họ tin rằng một ngày nào đó, những vết nứt có thể liền lại. Khi buổi trò chuyện dần khép lại, người dẫn chương trình hỏi, nếu có cơ hội, anh có muốn bắt đầu lại không? Phùng Thiệu Phong im lặng vài giây, rồi mỉm cười, ánh mắt lại hướng về phía Triệu Lệ Dĩnh. Có lẽ, tôi vẫn luôn mong một ngày nào đó, chúng tôi có thể ngồi lại, cùng nhau ăn một bữa cơm, cùng nói chuyện như những người bạn cũ, và nếu định mệnh cho phép, tại sao không? Lời nói ấy không ồn ào, nhưng lại khiến hàng triệu trái tim thổn thức. Câu chuyện về ý định sinh con thứ hai của Phùng Thiệu Phong cùng ánh mắt dịu dàng dành cho Triệu Lệ Dĩnh đã mở ra nhiều suy nghĩ. Liệu đó chỉ là một ước mơ thoáng qua, hay là tín hiệu của một sự hàn gắn trong tương lai? Không ai có thể trả lời, nhưng rõ ràng, tình cảm giữa họ dù đã qua thăng trầm vẫn chưa bao giờ biến mất. Và có lẽ, đối với khán giả, chỉ cần nhìn thấy khoảnh khắc anh dịu dàng ngắm cô, người ta cũng đủ tin rằng, tình yêu ấy, dẫu muộn màng, vẫn thật đẹp và đáng trân trọng. Trong giới giải trí, có những mối tình dù đã đi qua nhưng dư âm vẫn còn mãi. Giữa ánh đèn sân khấu rực rỡ và sự ồn ào của truyền thông, đôi khi có những khoảnh khắc rất nhỏ, rất đời thường, lại đủ sức làm lay động hàng triệu con tim. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh một thời được xem là cặp đôi vàng, từng khiến bao người tin vào cổ tích. Họ đến với nhau trong ánh nhìn ngưỡng mộ, rồi lặng lẽ chia xa trong tiếc nuối.
Nhưng dẫu bao năm qua đi, bất kỳ khi nào hai cái tên ấy cùng xuất hiện, dư luận vẫn không ngừng nhắc nhớ, bàn tán, chờ đợi. Và rồi, trong một buổi trò chuyện gần đây, Phùng Thiệu Phong khiến mọi người bất ngờ khi chia sẻ về ý định sinh con thứ hai. Lời nói ấy không đơn thuần chỉ là ước mơ của một người cha, mà còn là tia sáng của một hy vọng mong manh. Đặc biệt, khoảnh khắc anh nói ra, ánh mắt dịu dàng hướng về Triệu Lệ Dĩnh, khoảnh khắc ấy như một vết chạm nhẹ nhưng khiến trái tim hàng triệu người rung động. Trước khi có con, Phùng Thiệu Phong vẫn luôn được khán giả biết đến như một công tử hào hoa, một diễn viên tài năng với sự nghiệp thăng hoa. Anh từng sống nhanh, sống gấp, lao mình vào những dự án điện ảnh lớn, không mấy khi dừng lại để nghĩ về gia đình. Thế nhưng, từ ngày con trai chào đời, mọi thứ thay đổi. Trong ánh mắt anh xuất hiện sự dịu dàng của một người cha, trong nụ cười anh có thêm sự chín chắn. Anh từng kể, ngày đầu tiên bế con trong tay, tôi thấy thế giới này trở nên nhỏ bé lạ thường, chỉ còn lại tôi và đứa bé ấy. Tôi biết, từ khoảnh khắc đó, cuộc đời mình không còn chỉ thuộc về riêng tôi nữa. Những ngày sau đó, dù lịch trình bận rộn, anh vẫn cố gắng dành nhiều thời gian bên con. Cánh săn ảnh nhiều lần chụp được hình ảnh anh kiên nhẫn dắt con đi dạo, cúi người buộc dây giày cho con, hay dịu dàng lau mồ hôi trên trán con. Tình cha con ấy, giản dị mà thiêng liêng, khiến công chúng càng thêm tin rằng Phùng Thiệu Phong đã thật sự trưởng thành nhờ làm cha. Trong buổi trò chuyện, khi được hỏi về dự định tương lai, Phùng Thiệu Phong khẽ mỉm cười. Nụ cười ấy không ồn ào, mà có gì đó vừa ngập ngừng, vừa chân thành. Anh chậm rãi nói, thật ra, nhiều lúc tôi nghĩ, nếu có thể, tôi muốn có thêm một đứa con nữa. Có lẽ là một bé gái, để gia đình trọn vẹn hơn. Con trai tôi cũng sẽ vui nếu có em nhỏ để chơi cùng. Câu trả lời ấy khiến cả trường quay lặng đi vài giây. Người ta không ngờ anh sẽ nói ra một điều riêng tư đến vậy, nhất là khi quá khứ hôn nhân của anh và Triệu Lệ Dĩnh vẫn luôn được nhắc lại với nhiều nỗi niềm. Điều làm khán giả xúc động hơn cả là ánh mắt anh khi nói câu ấy. Anh không nhìn vào máy quay, cũng không nhìn xuống, mà khẽ liếc sang Triệu Lệ Dĩnh, người phụ nữ từng là vợ anh, từng cùng anh trải qua những tháng ngày hạnh phúc, cũng là mẹ của đứa con đầu lòng. Người ta thường nói, ánh mắt là tấm gương phản chiếu tâm hồn, và trong khoảnh khắc ấy, ánh mắt Phùng Thiệu Phong không giấu được tình cảm. Nó không phải là ánh nhìn xã giao, cũng không phải là sự ngưỡng mộ đồng nghiệp. Đó là ánh nhìn của một người đàn ông từng yêu, từng hối tiếc, và vẫn còn mong muốn được ở cạnh. Ánh mắt ấy dịu dàng như muốn hỏi, liệu chúng ta có thể cùng nhau thêm một lần nữa không? Nó cũng chan chứa sự nuối tiếc. Anh biết mình đã để tuột mất hạnh phúc, nhưng trong lòng anh, em vẫn là duy nhất. Khán giả, chỉ cần nhìn thôi, cũng có thể cảm nhận được luồng cảm xúc lặng lẽ nhưng mãnh liệt ấy. Nhiều người đã nghẹn ngào thừa nhận, có những tình yêu, dù đã đi qua, vẫn chưa từng phai nhạt. Triệu Lệ Dĩnh, như thường lệ, không đưa ra lời phản hồi trực tiếp. Cô chỉ mỉm cười, gương mặt dịu dàng nhưng ánh mắt dường như thoáng qua một chút dao động. Người phụ nữ từng trải qua nhiều sóng gió ấy hiểu rõ, một lời nói có thể gây ra bao nhiêu đồn đoán. Cô chọn im lặng, bởi trong lòng chắc chắn dấy lên nhiều suy tư. Cô nhớ về những ngày từng cùng anh chăm sóc con, những buổi tối cả gia đình quây quần bên nhau. Những ký ức ấy, như thước phim cũ, hiện lên trong đầu, vừa ngọt ngào vừa xót xa. Nhưng Triệu Lệ Dĩnh cũng là người mạnh mẽ, cô từng một lần đi qua đau khổ, nên hơn ai hết, cô hiểu giá trị của sự cẩn trọng. Nếu bước thêm một bước nữa, cô cần sự chắc chắn, chứ không phải những lời hứa thoáng qua. Ngay sau buổi chia sẻ, mạng xã hội bùng nổ, hashtag liên quan đến Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh leo thẳng top tìm kiếm. Một bên hy vọng, họ còn tình cảm, tại sao không cho nhau một cơ hội? Một bên thận trọng, tình yêu đẹp, nhưng không thể quay lại nếu vết thương chưa lành. Mong họ hạnh phúc theo cách riêng, dẫu ý kiến khác nhau, nhưng tất cả đều đồng ý một điều. Ánh mắt của Phùng Thiệu Phong đã nói thay trái tim anh. Và dù Triệu Lệ Dĩnh không lên tiếng, nụ cười lặng lẽ của cô đã khiến câu chuyện càng thêm day dứt. Phùng Thiệu Phong tiếp tục chia sẻ, thật ra, tôi nghĩ con trai cũng cần có anh em. Trẻ con khi có bạn đồng hành sẽ trưởng thành hạnh phúc hơn. Mỗi lần nhìn con chơi một mình, tôi lại thấy thương lắm. Những lời ấy cho thấy anh không chỉ nghĩ cho bản thân, mà nghĩ cho con trai. Đó là tiếng lòng của một người cha mong muốn mang đến cho con một tuổi thơ đầy ắp tiếng cười. Người ta bảo, có những khao khát không cần nói to, chỉ cần nhìn vào ánh mắt đã hiểu. Và khao khát ấy, rõ ràng, gắn liền với hình bóng Triệu Lệ Dĩnh. Khi người dẫn chương trình hỏi nếu có cơ hội, anh có muốn bắt đầu lại không? Phùng Thiệu Phong trầm ngâm, rồi mỉm cười nhẹ, ánh mắt anh, lần nữa, lại hướng về phía Triệu Lệ Dĩnh. Tôi nghĩ, trong đời ai cũng mong có một cơ hội thứ hai. Với tôi, gia đình luôn là điều quan trọng nhất, nếu định mệnh cho phép, tôi sẽ không bỏ lỡ. Lời nói ấy, không trực tiếp nhắc tên, nhưng ai cũng hiểu anh đang nói về cô. Câu chuyện khép lại nhưng dư âm còn mãi, ý định sinh con thứ hai của Phùng Thiệu Phong, cùng ánh mắt dịu dàng dành cho Triệu Lệ Dĩnh đã trở thành đề tài được bàn tán sôi nổi. Không ai biết tương lai sẽ thế nào, có
Có thể họ chỉ dừng lại ở vai trò cha mẹ của một đứa trẻ, cũng có thể định mệnh thật sự cho họ một cơ hội thứ hai. Nhưng có một điều chắc chắn, trong trái tim khán giả, khoảnh khắc ấy đã khắc sâu khoảnh khắc một người đàn ông dịu dàng nhìn sang người phụ nữ từng là tất cả của mình, và khẽ thổ lộ khao khát được thêm một lần nữa xây dựng tổ ấm. Đó không chỉ là một câu chuyện giải trí, mà còn là một minh chứng, tình yêu, dù dang dở, vẫn luôn đẹp, vẫn luôn đáng trân trọng.